Hôm nay mình giới thiệu cho bà con anh em cái nhà nào có nhiều ngô cách tách hạt rất là nhanh, không phải mất công mà tách tay. Giờ thời đại 4.0 rồi, tách tay mà mệt. Nhà nào có máy khoan bắn vít đấy, rất là đơn giản. Rất là sạch sẽ. Nhà nào có ít ít đấy, bằng mấy tạ ấy, không phải thuê máy làm gì, mất công. Chỉ mắc lại một tí đầu này thôi, mình chịu khó gầy gầy đi một tí.